Đối với chiếc xe này chúng ta sẽ giật nổ. Rồi, let's go. Xin chào các bé. Hôm nay kênh em bé sẽ mang đến cho các bé một video clip rất là độc đáo. Đó là một chiếc xe thể thao Mini. Chiếc xe thể thao này người ta gọi là xe thể thao mini, hay nói theo một cách dân dã đó là xe ruồi. Cho em vào chưa? Rồi. Sau đây các bé sẽ xem chủ nhân của chiếc xe này giới thiệu chiếc xe thể thao này nhé. Vâng, xin giới thiệu với mọi người. Đây là chiếc xe ruồi mini, hay người ta gọi là còn chiếc xe mô tô mini. Nó được làm bằng động cơ cỗ máy cắt, động cơ 2 kỳ, chạy bằng xăng pha nhớt, làm mát bằng nhớt. Về thông số kỹ thuật của nó là chiếc xe dài 1 mét và cao 50 phân. Nó có thể chạy được tối đa là 60 km/h với điều kiện lý tưởng đường bằng. Chiếc xe này với 45 cây thì sẽ tiêu tốn hết 1 lít xăng pha nhớt. Nào, Dương sẽ trải nghiệm chiếc xe thể thao mini này nhá. Chiếc xe này thì các bé chưa thể điều khiển được. Cứ ngồi tự nhiên lên em. Cứ đặt chân lên này. Đấy, đặt chân lên như dáng đúng à, chân kia không sợ ngã nhá. Rồi. Và các bé lưu ý chiếc xe này không được phép lưu hành trên đường. Bởi chiếc xe này chỉ là những chiếc xe đồ chơi, chúng ta có thể chạy chiếc xe này tại những nơi vắng vẻ. Còn nếu mang ra đường là có thể công an thu mất đấy. Dương cảm nhận nào Dương? Khi ngồi chiếc xe thể thao này con thấy sao? Nói cho các bạn xem nào, có thích không? Các bé nhìn Dương ngồi trên chiếc xe thể thao nhìn có oai không? Dương ơi! Rất là đẹp trai. Từ khi làm kênh em bé thì có lẽ đây là món quà mà Dương cảm thấy thích thú nhất, bởi vì cái chiếc xe thể thao ruồi này là một trong những cái đồ chơi mà Dương lần đầu tiên được nhìn thấy, và cũng có thể nhiều bé lần đầu tiên được nhìn thấy chiếc xe này. Đây là chiếc xe có cấu tạo đúng như những chiếc xe thật, và chúng có thể chạy được trên đường. Tí nữa các bé sẽ xem chủ nhân của chiếc xe này chạy một vòng để các bé quan sát nha. Nào Dương, con xuống đi để chú khởi động chiếc xe này xem nào. Đây là nào, em giới thiệu. Đây là chiếc xe này khởi động giống như là một chiếc máy nổ đúng không? Không. Vâng. Khởi động bằng dây kéo dây. Đối với chiếc xe này chúng ta sẽ giật nổ. Rồi, let's go. Ra đây. Rồi, ok.
Nào các bạn thấy sao? Thích không? Rồi. Kênh em bé xin cảm ơn chú Tiến đã mang đến cho các bé một món đồ chơi rất là độc đáo. Dương nhá, khi nào lớn thì mới sử dụng được chiếc xe này nhá. Bây giờ thì chưa nhá, con chỉ ngắm thôi nhá. Rồi, cắm lên lái đi. Dương chào các bạn thế nào, hẹn các bạn ở clip sau nhá. Bye thế nào. Dương hôm nay xấu hổ bởi vì lần đầu tiên được ngồi trên chiếc xe máy thể thao. Mà chiếc xe này không phải là chiếc xe đồ chơi mà nó có thể đi như là xe thật.